Noong Nobyembre 18, 2023, nagbalik sa boxing si Genesis Servania matapos ang mahigit isang taong pahinga at hinarap ang Indonesian na si Waldo Sabu sa Ho Tram Rumble na ginanap sa The Grand Ho Tram Strip sa Vung Tau City, Vietnam. Sa laban na ito, nagwagi si Servania sa pamamagitan ng technical knockout sa ikalawang round. Bago ang laban na ito, huling lumaban si Servania noong 2022 kung saan natalo siya kay Ryosuke Iwasa. Ang tagumpay laban kay Sabu ay nagmarka ng kanyang pagbabalik sa tagumpay mula noong 2019. Panoorin po natin mga idol ang highlights ng kanilang laban. Huwag kalimutang mag-subscribe, follow, like, and hit the bell button para updated ka sa mga bagong upload videos. Võ sĩ người Philippines ở góc cài đỏ thi đấu trong trang phục quân xanh. Còn Waldo Sabu là võ sĩ trong trang phục quân trắng, góc đáy xanh. Waldo Sabu là tay đấm người Indonesia. Người đang sử dụng thế tấn southpaw với lực ép góc của Servania. Trong những người như vậy là một cái tên uy tín của võ sinh Philippines. Nagpakita si Servania ng agresibong estilo, habang si Sabu ay nagdepensa at naghanap ng pagkakataon para sa counter-punches. Bago matapos ang round, bumagsak si Sabu dala ng matalim na overhand na tumama sa panga ni Sabu. Bây giờ cho hiệp đấu đầu tiên thêm một đòn đánh chính xác nữa và Servania đã đưa được Waldo Sabu xuống sàn đấu và liệu anh có thể trụ vững được 30 giây còn lại hay không? Rất tốt. Còn counter của Waldo Sabu, nhưng Servania Sabu giây cuối cùng. Si Servania ay nagpatuloy sa kanyang agresibong estilo. Sa kalagitnaan ng round, nakapagpatama ng isang malakas na suntok na nagpabagsak kay Sabu. Áp sát của Servania. Đòn tay nặng của Servania. Với những gì nó diễn ra thì có lẽ là sự áp đảo của Servania thôi. Body shot rất hay đến từ Servania. Và Waldo Sabu đang ở trong tình thế khó khăn. Lần thứ hai, Waldo Sabu nằm sàn và lần này thì khó có thể dậy rồi. Trọng tài đã buộc phải dừng trận đấu, knockout cho Genesis Servania. Bagamat panalo ang ating kababayan sa pamamagitan ng impresibong knockout, ang laban na ito ay naging isang exhibition bout lamang matapos hindi nakuha ni Servania ang tamang timbang para sa 135 pounds na limitasyon. Salamat sa panunood ng aming ginawang highlights.